Trường Đại học Ngoại thương công bố điểm chuẩn xét học bạ, nhiều ngành 30/30 điểm. Trường Đại học Ngoại thương công bố điểm chuẩn xét sớm 3 phương thức tại trụ sở chính Hà Nội. Ngành thấp nhất là 25,5, hầu hết các ngành còn lại là trên 27 điểm. Chiều 14 tháng 6, Hội đồng tuyển sinh Trường Đại học Ngoại thương chính thức công bố điểm chuẩn cho 3 phương thức xét tuyển sớm. Với phương thức 1, xét tuyển dựa trên kết quả học tập trung học phổ thông. Đối với thí sinh học sinh giỏi quốc gia, học sinh giỏi tỉnh, thành phố và thí sinh hệ chuyên, điểm chuẩn dao động từ 26,25 đến 30 điểm. Trong đó, chương trình định hướng nghề nghiệp marketing số có điểm chuẩn tuyệt đối 30/30. Kế đến là chương trình định hướng phát triển quốc tế kinh tế chính trị quốc tế là 29,5 điểm. Chương trình tiêu chuẩn kinh tế quốc tế là 29,3 điểm. Tại cơ sở đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh có 2 chương trình đào tạo có điểm chuẩn tuyệt đối 30/30 là chương trình định hướng nghề nghiệp quốc tế Logistics và quản lý chuỗi cung ứng và chương trình định hướng nghề nghiệp quốc tế truyền thông marketing tích hợp. Với phương thức 2, xét tuyển kết hợp giữa chứng chỉ ngoại ngữ quốc tế và kết quả học tập trung học phổ thông, chứng chỉ năng lực quốc tế, điểm chuẩn dao động từ 25,5 đến 29,5. Với phương thức 3, xét tuyển dựa trên đánh giá năng lực của 2 đại học quốc gia dao động từ 29, 27,2 đến 28 điểm. Theo Trường Đại học Ngoại thương, năm nay số lượng thí sinh đăng tuyển sớm tăng nhẹ so với năm 2023. Riêng đối với phương thức xét tuyển kết hợp dựa chứng chỉ ngoại ngữ quốc tế và đánh giá năng lực quốc tế SAT và ACT, số lượng thí sinh tăng vượt trội so với năm trước. On the afternoon of June 15, the admission program to Forgay Chester University officially announced the benchmark score for the yearly admission method, with method N1 admission based on high school academic result for the candidate of national student, excellent student of process, NCT, the candidate of the specialized system, and the standard scoring among them the digital marketing career orientation program has the absolute benchmark score of 13